Chào mừng tất cả các bạn đã cùng nhau có mặt trong bài học tiếng Anh qua cấu trúc câu của ngày hôm nay. Và bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu vấn đề gì đây. Và qua bài học này chúng ta sẽ học được gì ạ? 1. Từ vựng, 2. Phát âm và 3. Về chuyển điểm ngữ pháp. Ok, you ready? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về Hanoi Quarter. Và chúng ta sẽ cùng nhau nghe mình đọc một lượt và hiểu qua nghĩa của nó, và chúng ta sẽ đi sâu hơn vào từng câu, phân tích nghĩa và ngữ pháp. Ok, ready? The Old Quarter, located in the middle of Hanoi. The Old Quarter, with its old-style narrow streets full of antique brick houses, seems to resist the flow of time while still actively trying to adapt to the dynamic atmosphere of the modern city. Hanoi Quarter consists of many small, busy streets, each bears the name of the goods that were specifically traded there, such as hàng bạc silver product, hàng mã paper product, hàng gỗ wood product. Visiting this unique historical vestige, tourists get lost in a totally different world from the rest of the city and have the chance to explore the energetic life of the local 100 years ago, where there was no high-rise buildings, too much traffic. Things will get a little bit smaller, as visitors may have used to those skyscrapers and shopping centers in other parts of the city, but not at all less lively and vigorous. Và cái nghĩa tiếng Việt bên này các bạn có thể đọc qua một lượt. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sang tìm hiểu sâu hơn về phát âm và nghĩa. Phát âm located, trọng âm ở đây, dấu này là trọng âm được chưa nhỉ? Located in the middle of Hanoi. The Old Quarter, thì âm T ở đây nó đứng thứ hai, nguyên là các bạn thể nào là quarter hoặc là quarter, được chưa ạ? The Old Quarter, with its old-styled narrow streets full. Thì chúng ta sẽ cùng nhau nhìn đây từ này. Đó là từ âm with, các bạn phải đưa with, được chưa nhỉ? Narrow streets full of antique brick houses. Thì chúng ta có từ mới ở đây, đó chính là từ narrow, tức là chật hẹp, được chưa nhỉ? Narrow streets tức là những con phố nhỏ. Full of antique brick houses. Thì brick này tức là bằng gạch. Houses tức là những ngôi nhà bằng gạch. Antique tức là đồ cổ, những cổ xưa. Seems to resist the flow of time. Tức là seems ở đây tức là có vẻ như, được chưa nhỉ? Có vẻ như đang chống lại. Resist bằng những gì đấy, follow of time, mọi thời gian, tức là nó rất là nhìn rất là đẹp, vẫn trường tồn thời gian, while still actively trying to adapt to the dynamic atmosphere of the modern city. Trong khi làm sao đây vẫn cố gắng là gì đấy, cố gắng gì ạ? Thì để thích nghi với là một môi trường, những môi trường năng động của một thành phố năng động, tức là modern city là một thành phố năng động, Hà Nội chúng ta, được chưa? Hanoi Old Quarter consists, thì consist ở đây tức là bao gồm, bao hàm of many small busy streets, tức là nó rất là nhiều gì đấy, những cái small busy streets. Từ street này rất nhiều bạn đọc sai, các bạn đọc là streets. Each bears the name of the goods. Chứ nhỉ, each bears the name of the goods, tức là nó sẽ biểu diễn cho một cái, nó nói lên một cái tên. Chứ nhỉ, goods ở đây tức là một mặt hàng, mỗi con phố này nó sẽ mang tên một cái mặt hàng, hàng hóa của nó, được chưa? That was specifically traded. Và những sao những cái điều mà họ sẽ rất là đã trao đổi rất đặc biệt. They are such as hàng bạc tức là silver product, hàng mã paper product, hàng gỗ wood product. Okay. Visiting this unique historical vestige, tourists get lost in a totally different world
dùng world, chưa? Meeting this unique historical vestige này, những cái di tích cổ xưa như là vestige tức là dấu tích, vi tích, dấu tích, vết tích lại, được chưa nhỉ? Vestige tức là một danh từ ở đây. Historical ở đây tính một tính từ, được chưa? Unique, historical đây là hai cái tính từ là bổ nghĩa cho cái danh từ chính này, tức là những cái dấu tích cổ xưa rất là đặc trưng, đặc biệt này. Unique tức là đặc trưng, đặc biệt. Tourist tức là những khách tham quan get lost in a totally different, một cái gì đấy totally chạm từ bổ nghĩa cho tính từ different. Thì các bạn nhìn thấy một số difference mà có chữ e đây, difference mà es có cờ e đây thì nó chính là một danh từ, mà different này tức là một cái tính từ. Totally different world from, mà những khách du lịch vì đây sẽ lạc ở trong một cái thế giới hoàn toàn khác, ở đây nhỉ? From the rest of the city, được chưa? And have the chance to explore the energetic life, và bạn sẽ có một cái chance, cơ hội explore, khám phá, được chưa nhỉ? Một cái cuộc sống gì đấy đầy năng lượng, of the local hundreds years ago. Có những cái gì đấy local, người dân địa phương, hàng gì đấy hàng trăm năm về trước, đến tận bây giờ đấy ạ. Where there was no high-rise buildings, ở nơi mà where there was ở nơi mà không có những cái gì đấy, không có những ngôi nhà cao tầng. Too much traffic, things will get a little bit smaller, những cái điều sẽ trở nên nhỏ nhặt hơn. As visitors may have used to those skyscrapers and shopping centers in other parts of the city, mà có thể là khách hàng, những cái người khách tham quan đã may have used to, đã quen với lại have used to, đây used to là quen thì chỉ have used to với những tòa nhà trong trời hoặc là những cái trung tâm mua sắm ở trong những cái phần khác của thành phố. But not at all less lively and vigorous, nhưng mà sao đây, không kém phần gì đi ạ, gì nhỉ? Đầy sức sống, là sôi động, năng động, đầy sức trẻ, được chưa? Đó. Và các bạn sẽ, bài rất là ngắn và các bạn sẽ cùng nhau nghe lại một lượt nhé. Located in the middle of Hanoi, the old quarter with its old style, narrow streets full of antique brick houses seem to resist the flow of time, while still actively trying to adapt to the dynamic atmosphere of the modern city. Hanoi Old Quarter consists of many small, busy streets, which bears the name of the goods that were specifically traded there, such as handbags, snaver products, handmade paper products, cargo good products. Visiting this unique historical vestige, tourists get lost in a totally different world from the rest of the city and have the chance to explore the energetic life of the local 100 years ago, where there were no high-rise buildings, too much traffic. Things will get a bit smaller, as visitors may have used to those skyscrapers and shopping centers in other parts of the city, but not at all less lively and vigorous. Ok, tạm biệt mọi người và hẹn gặp mọi người lại trong những cái bài học tiếp theo của English for Fun. Bye.